Cây cam này, cây quýt này á, cây quýt quên gọi tên. Cái nào chua hơn? Hai cái nào cũng chua gần chết. Chào mọi người khỏe không? Tôi mới nghe một cái tin chấn động nè mọi người. Chanh vàng ở Việt Nam á bán 150.000 một ký. Trời đất ơi, giờ tôi giàu to rồi. Nhà tôi có tới 2 cây chanh vàng lận, to đùng luôn. Năm nào trái cũng quá trời đất trái luôn. Tôi hái đem về Việt Nam bán rồi làm tỷ phú thôi. Đây, để tôi khoe cho mọi người 2 cây chanh nhà tôi nha. Mùa đông á là mùa quả nó chín á, sớm hay muộn thì tùy loại. Mà chanh vàng bên Việt Nam mắc như vậy đó, nhưng mọi người có biết là chanh vàng nó có nhiều loại không? Và mỗi loại á nó có hương vị khác nhau đó. Chúng ta cần phải biết cách để phân biệt tụi nó mọi người à. Như vậy thì chúng ta sẽ có những cái món ăn ngon hơn á, và nó cũng đáng đồng tiền để chúng ta bỏ ra mua tụi nó mang về nhà, đúng không? Có lẽ với nhiều người á thì 150.000 không có là gì hết trơn á, nhưng với nhiều người thì nó đủ để sống vài ngày đó mọi người à. Xin giới thiệu với mọi người, đây là cây chanh sau vườn của tôi nè. Nhìn thấy trái phát ham chưa? Quá trời đất trái luôn. Lúc mà tôi mới dọn vô nhà này á thì cây chanh này nó có rồi. Nhìn cái gốc cây nó rất là to, rồi với lại cái lịch sử của ngôi nhà này á, thì tôi nghĩ cái chanh này nó chắc khoảng chừng 20-30 năm tuổi chứ không phải là ít. Cái gốc to dữ lắm luôn, khoảng chừng 3 cái gang tay của tôi á. Hồi trước á, thì nó có 3 cái nhánh rất là to, trái rồi rất là nhiều, rậm rạp xuống tới đất luôn. Mà tôi thấy là cái cây á mọi người, mà để cho nó quá rậm á, rồi nó xà xuống tận đất này kia nọ, thì đôi khi nó không có tốt. Tại vì không khí nó không có lưu thông được á, thì nó dễ dàng gây ra một số bệnh giống như kiểu là nấm này kia nọ đó. Rồi nó cũng dễ bị cái gốc á, nó có thể dễ bị hư hại rồi thúi này kia nọ đó. Cho nên là tôi tỉa hết với gốc hết. Giờ nó chỉ có cái tán trên cao lên thôi. Nè mọi người thấy cái gốc của nó bự ghê chưa? Đây 2 gang tay của tôi nè, chùm 1 gang nữa, 3 gang rưỡi á nó mới hết được cái gốc đó. Thường chanh cam bên đây mọi người nó trồng là cây ghép không à. Người ta có một cái loại gọi là rootstock, tức là cái gốc mà để người ta ghép vô á. Thì tại vì cái cây cam, cây chanh, cây bưởi này kia nọ đó, thì nếu mà chúng ta gieo từ hạt á, nó phát triển rất là to. Và ở đây thì người ta trồng cây trong vườn, người ta còn không muốn có một cây quá to đó, cho người ta phải ghép được một cái loại thân mà nó làm cho cái sự phát triển của cây nó chậm lại, nó phát triển nhỏ hơn đó. Thì cây này cũng vậy, người ta ghép nó lên một cái gốc nè, mình thấy rõ ràng còn cái gốc ghép ở đây, xong rồi cái nó lên được 3 cái tược, 3 cái cây đó, 3 cái nhánh rất là to, 1, 2, 3. Hôm trước cái nhánh bên đây nè, nó qua tuốt bên đó đó, trái rất là nhiều luôn. Đây nghĩa phải tỉa xuống bớt, cắt xuống còn tới đây, mà còn chừa lại mấy nhánh nhỏ nhỏ này. Xong rồi cái nghĩa ghép vô chanh nè, chanh xanh nè, bên đây có ghép cây cam thì nó đã ra nhánh rồi, nhưng mình chưa ra cái cây bự. Cái chỗ này thì ghép cái cây tắc ngọt nhưng mà không thành công, nó chết rồi, một ngày sẽ ghép lại đó. Bây giờ thì quả trồng rất trái luôn. Thường á thì cam chanh đó mọi người, hay là những loại cây ăn quả khác cũng vậy, nó sẽ có cái xu hướng là một năm nó sẽ cho quả rất là nhiều đó. Thì cái năm đó người ta gọi là bumper crop. Xong rồi cái năm sau á, năm kế tiếp á, là nó sẽ cho quả ít lại. Dễ nghĩ á, tại vì cái năm mà nó cho quá nhiều trái rồi á, nó mất sức á mọi người, cho nên năm sau nó cho ít trái lại để nó dưỡng sức, rồi năm sau nữa nó tiếp tục, nó sẽ ra trái tiếp tục. Cái cây chanh này á, thì Nghĩa cứ để cho nó ra trái tự nhiên thôi, chứ Nghĩa cũng không có bón phân làm gì hết trơn. Nghĩa nghĩ là nó đã đủ già rồi, và cái hệ thống rễ của nó đã lan rất là rộng rồi, cho nên nó đủ để mà nó có thể là nuôi dưỡng nó được. Chỉ có vào những tháng mùa hè đó, đặc biệt là mấy năm mà quá nóng á, mọi người biết là ở Úc á, thì nhiệt độ mùa hè kinh khủng lắm, có khi lên tới 45 độ lận, cho nên đất nó khô ran hết trơn luôn. Là cây nó sẽ khô hết thì Nghĩa phải tưới nước thêm thôi, chứ còn phân thì hầu như là chưa bón bao giờ, chỉ có chặt mấy cái nhiều như cỏ như là nhổ xong rồi tấp vô gốc thôi, thì mấy cái đó nó tự phân hủy thành cái phân tự nhiên cho nó ha. Cây cam này, cây quýt này á, cây quýt quên gọi tên. Cây chanh này á thì Nghĩa tìm hiểu thì Nghĩa biết nó là thuộc cái họ gọi là Meyer Lemon. Trái rất là to. Đây Nghĩa chỉ hái một cái trái gần Nghĩa nhất thì nó cũng không có được to lắm, chút xíu Nghĩa sẽ hái cho mọi người xem trái bự to cỡ nào đó. Thường thì cái Meyer Lemon á, nó có cái dạng hình bầu dục như thế này. Ở trên đầu nó sẽ có một cái núm như thế này, ở bên dưới nó cũng có một cái núm nhỏ như thế này, trái nó hơi thon thon ha đó. Rất là thơm. Bên mình thì thường là mình chỉ có chanh xanh thôi, và chanh xanh thì người ta chỉ đơn giản là người ta
cắt nó ra xong người ta vắt nước rồi thêm đường thêm đồ vô tạo thành nước uống thôi đó. Còn bên đây thêm nữa, bên Việt Nam mình thì người ta cũng có thể là làm chanh muối đó, thì đó là một cái loại thức uống mà có thể là trị khang tiếng rồi đó, cũng tốt ha. Ở bên đây thì cái loại lemon này á, thì người ta ngoài cái chuyện người ta vắt nước làm nước uống này kia nọ ra thì người ta còn có cái vỏ của nó rất là dày mọi người, thì người ta nào cái vỏ nó ra, bào cho nó mỏng mỏng rồi làm cho giống như là nào ra giống như đậu dừa rồi đó, xong rồi người ta có thể trộn vào để trong làm bánh á, như bánh bông lan á, người ta có cái vị, có cái hương của chanh như thế này, thơm quá trời thơm luôn. Soleil, tôi không nghe. Soleil à, Tôi không có nghe gì hết trơn á. Soleil khùng. Tôi bị điếc rồi, không có nghe, định kêu tôi nữa. Hôm nay trời đẹp thiệt là đẹp luôn á. Trời trong xanh, những đám mây trắng cứ nhởn nhơ, thì là lãng mạn quá đi mà. Bây giờ mọi người theo chân tôi ra vườn trước để xem thêm một cây chanh vàng nữa nghe. Đây, nó đây. Hiện giờ nó cao khoảng 3 mét. Tôi mà không tỉa cái ngọn nó chắc năm nay nó cao 5 mét luôn rồi á. Cái cây này thì chín muộn hơn cây chanh ở vườn sau. Tôi nghĩ chủ nhà trước đây cũng có tính toán trồng trọt hết trơn rồi đó. Họ trồng để làm sao mà có chanh ăn quanh năm á. Lúc mà bà bán cái nhà cho tôi, bà cứ xích xoa là rồi tiếc cây chanh này quá trời luôn mọi người. Bà nói cây chanh này ngon, tôi cũng tin là cây chanh này ngon ha. Hiện giờ thì đa số quả của nó chưa có chín, còn mấy trái mà nó chín là quả nó ra trái vụ mọi người. Còn đây là cây chanh ở vườn trước của tôi nè. Bây giờ đang là mùa đông, cũng chưa tới cái mùa thu hoạch của nó nữa, cho nên là trái nó vẫn còn nhỏ nhỏ như thế này thôi, chưa có bự lắm. Tôi tự lên mạng tìm hiểu á, thì tôi thấy là cái cây chanh này á, hình như nó là cây Eureka Lemon thì phải. Cũng không có chắc lắm, nhưng mà tại vì thấy cái hình dáng của nó là khá tương tự. Tôi hái trái cho mọi người coi đây. Nó khác với cây chanh ở phía sau đúng không? Cái trái nó thì có vẻ là không có hình bầu dục mà nó hơi tròn hơn nè. Đó. Ở trên đầu thì nó không có cái núm. Cái phần đít á, nó cũng có cái rốn, nó cũng có cái phần nhô nhô ra giống như vậy. Nhưng mà nó không có nhọn giống như là cái trái Meyer Lemon. Đó. Cái màu vàng của nó thì tươi hơn. Thường mọi người nói là màu vàng chanh á, thì cái này đúng là màu vàng chanh nè. Còn cái màu của cây Meyer Lemon phía sau á, thì nó có vẻ như là hơi màu cam cam tí xíu. Thơm, phê lắm luôn. Cái mùi thơm của nó đặc biệt lắm. Nó dịu hơn so với cái trái Meyer Lemon phía sau. Cũng khó mô tả cho mọi người biết là nó thơm như thế nào. Để chút xíu nghĩa hai trái này đem ra phía sau so sánh với trái kia coi nó là sao ha. Rồi, bây giờ tới tiếp mục so sánh hai loại chanh nha. Tôi có hái hai trái đây. Tôi đố mọi người biết trái nào là trái Meyer và trái nào là trái Eureka. Bí hết rồi phải không? Nhìn đi chang nhau, tôi cố tình đó mọi người. Hồi nãy thì tôi có chỉ cho mọi người coi là cái sự khác biệt giữa hai cái loại rồi đúng không? Nhưng mà khi mình hái hai cái trái nó để gần nhau như thế này nè thì cũng khó lòng nhận biết lắm luôn á. Tại vì hai trái này nó có hình dạng hơi giống nhau, tôi cố tình đó mọi người. Trên cây á, đây là cái trái Eureka Lemon nha. Vì sao nó có cái màu vàng nhạt hơn, màu vàng nhạt hơn nha. Còn cái trái Meyer Lemon á, thì nó có cái màu cam, nó giống như trái cam, hơi nhạt hơn tí. Hình dáng á, thì đôi khi nó cũng hơi giống nhau nè. Nhìn hai trái này có khác nhau gì đâu, đúng không? Cái cây Eureka Lemon á, thì thường nó cho ra cái trái tròn hơn. Lâu lâu thì nó cũng có ra trái giống vậy để tính lừa mọi người đó. Còn cái trái Meyer Lemon á, thì khoảng 90% mấy loại trái là nghĩa thấy nó ra giống vậy, đồng nhất với nhau hơn. Nó không có giống cái trái này hồi thì ra trái bầu dục, hồi thì ra trái tròn. Còn này luôn luôn là ra trái bầu dục ha. Nó có thể là bự hơn này, có thể nhỏ hơn này. Cái trái này chỉ là một cái trái gọi là hạng loại trung thôi, chứ chưa có phải là loại lớn nhất nữa. Bây giờ thì sẽ phân biệt dựa trên cái mùi của nó nhé. Mình cạo cái vỏ ra tí xíu nè. Trong cái vỏ nó rất là nhiều tinh dầu, thì cái phần thơm của quả nó là ở đây. Ok, rồi tới trái này. Theo cảm nhận của Nghĩa nha,
thì cái mùi thơm của trái Eureka Lemon đó nó có vẻ là nó dễ chịu hơn nhiều, nó nhẹ nhẹ hơn đó. Còn cái trái Meyer Lemon này á thì cái mùi thơm của nó đậm hơn, nó cũng dễ chịu nhưng mà nó đậm hơn cái trái này, hơn cái trái bên đây rất là nhiều. Bây giờ tới bước kế tiếp, đó là phân biệt dựa trên cái phần bên trong của nó như thế nào nha. Giờ mình cắt cái trái Meyer Lemon trước. Ủa, nước quá trời luôn. Nhìn đẹp không? Cái phần vỏ của trái chanh bên đây á, lemon á, nó khá là dày ha. Chính vì vậy thì người ta hay bào nó ra, rồi người ta sẽ cho vào đồ ăn, rồi người ta có thể làm bánh với đó nữa đó. Cái phần ruột của thằng Eureka của thằng Meyer Lemon á thì nó có màu hơi cam cam nè, nhìn đẹp ha. Đó, màu cam cam. Nghĩ như nó là chanh, cho nó chua lè chua lét. Nhưng mà không có chua bằng cái trái chanh xanh hôm trước mà Nghĩa có chia sẻ với mọi người đó. Bây giờ tới Eureka Lemon nha. Cũng rất là nhiều nước, vỏ cũng khá là dày. Và trong ruột thì sao? Màu vàng. Để nghe cho mọi người coi cái phần ruột bên trong của hai cái trái chanh này như thế nào nha. Đây, màu khác nhau hoàn toàn. Meyer, Eureka đó. Thì chắc có lẽ là cái cách mà phân biệt hai loại chanh này dễ nhất là cắt ra. Nhưng mà đi vô trong siêu thị mua thì làm sao mà biết được, đúng không? Cho nên là thôi cố gắng là nhận diện nó thông qua cái màu sắc là tốt nhất. Eureka thì có màu vàng nhạt hơn, Meyer Lemon thì có cái màu đậm hơn nha mọi người, nhớ nghe. Cái nào chua hơn? Hai cái nào cũng chua gần chết, mà cái này chua hơn mọi người. Eureka Lemon chua hơn rất là nhiều. Còn cái trái này á thì nó chua mà chua hơi hơi. Cho vì Nghĩa có đọc thì Nghĩa biết là cái loại chanh này nè, nó là cái loại mà người ta lai tạo giữa cái chanh và cam, cho nên nó ra cái vị nó hơi ở giữa giữa, cho nên nó cũng không có chua lắm. Còn trái này thì chua quá trời luôn, nhưng mà vẫn không chua bằng trái chanh xanh nha. Cuối cùng thì bổn cung cũng là người chiến thắng về cái độ chua ngoa. Các ngươi có lại cái thá gì và đấu lại với bổn cung? Cho nên ai thích ăn chua thì là chua thì trồng chanh xanh nha. Rồi ai thích nó ăn mà chua hơi vừa thì trồng Eureka. Ai mà thích ăn hơi ngọt ngọt tí xíu, nó có hơi cái vị lợ lợ thì ăn trái chanh này, chanh Meyer đó. Cái lỡ làm rồi thì thử luôn, coi cái phần vỏ nó có khác biệt gì không ha. Hơi the the, có cái vị hơi ngọt ngọt nhẹ nhẹ thôi. Lần đầu tiên Nghĩa ăn cái vỏ trái chanh đó, tại Nghĩa ít khi sử dụng chanh lắm, mà không ngờ nó có cái vị ngọt giống vậy. Nó hơi giống với cái vỏ của cái trái tắc hôm trước mà Nghĩa ăn á. Ồ, cái vỏ của trái Meyer Lemon á, nó còn ngon hơn cái vỏ của trái Eureka Lemon nữa. Hèn chi người ta lại bào nó để người ta bỏ trong mấy loại bánh đó, làm cho nó vừa thơm mà có vị ngọt ngọt nữa. Cũng đúng. Còn như chanh xanh của mình mà đem mà bào ra bỏ vô bánh chắc khỏi ăn luôn á, tại vì biết nó đắng ghét. Rồi, vậy nghe, vậy là tiết mục so sánh hai loại chanh và review chất lượng của hai loại chanh trong vườn của nhà Nghĩa đến đây là hết. Cảm ơn mọi người đã quan tâm theo dõi chương trình và hy vọng rằng mọi người thích cái video này. Nghĩa hy vọng rằng nó hữu ích cho mọi người để mọi người có thể phân biệt được loại chanh này với loại chanh kia và chọn đúng loại chanh để nấu ăn cho gia đình của mình. Nếu mọi người thích cái video của Nghĩa thì mọi người hãy like và subscribe kênh của Nghĩa nha. Cảm ơn mọi người rất là nhiều.